ban thi đua nhà trường thi được tuyên dương 48 môn và xuất sắc của 48 học sinh từ các lớp đã đạt danh hiệu học sinh giỏi xuất sắc và nhận học bổng với công chứng. Vì là số lượng của chúng ta đông cho nên chúng ta sẽ chia làm 2 lần, và đề nghị khi ban tổ chức đọc đến tên học sinh nào các con phải dương tốt lên sân khấu ngay. Tuyên dương học sinh Phạm Ngọc Quang Anh lớp 9A, tuyên dương học sinh Tu Văn Quỳnh lớp 9A, học sinh Nguyễn Đức Huy lớp 9A, học sinh Lê Bảo Sang lớp 9D, học sinh Nguyễn Quỳnh Anh lớp 9M, Hà Ngọc Huyền lớp 9M, Đỗ Hoàng Việt lớp 9M, Trần Tiến Đạt lớp 9H, Nguyễn Thị Xuân Anh lớp 9H, Võ Hồ Ngọc Hưng lớp 8A, Nguyễn Thu Thảo lớp 8A, Nguyễn Thư Thủy lớp 8A, Phạm Ngọc Tú lớp 8D, Trần Ngọc Thảo Nhi lớp 8C, Nguyễn Thị Tuấn lớp 8C, Nguyễn Thị Trúc Lan lớp 8C, Trần Vũ Khánh Linh lớp 8D, Mai Hồng Anh lớp 8E, Nguyễn Vũ Xuân Tùng lớp 8M, Nguyễn Minh Đức Tê lớp 8M, Nguyễn Ngọc Trang lớp 8Y, Lê Thị Minh Trang lớp 7A, Bùi Diệu Linh lớp 7E, Phạm Nhật Cường lớp 7E, Vũ Hải Bằng lớp 7E, Nguyễn Thái Bảo lớp 7G,